Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube về sáng tạo Olympus. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách để chúng ta có thể tách được cái cốc thủy tinh này trên một cái nền trắng. Các bạn nhớ nhé, nền trắng. Và cái cách này nó sẽ áp dụng cho các trường hợp là các cái đối tượng như thủy tinh, pha lê, nhựa, những cái sản phẩm mà nó liên quan đến cái độ trong suốt. Thì cái cách sử dụng layer mask này là cái cách tốt nhất mà theo cá nhân mình đã sử dụng và mình cảm thấy là như vậy. Đầu tiên các bạn muốn tách nó thì các bạn hãy mở nó bằng Photoshop, sau đó các bạn hãy ấn Ctrl A, chúng ta sẽ chọn toàn bộ cái layer này, Ctrl C, chúng ta sẽ copy, sau đó các bạn click chuột trái vào layer mask, tạo một cái layer mask và ấn Alt này, click chuột trái trực tiếp vào cái layer mask đó. Sau đó các bạn hãy Ctrl V là chúng ta sẽ paste cái layer mà vừa nãy chúng ta đã copy vào. Tiếp tục ấn Ctrl Y, chúng ta sẽ bắt đầu là đảo từ cái vị trí trắng thành đen, đen thành trắng các bạn nhé. Ấn Ctrl D tiếp tục, chúng ta sẽ bỏ các cái đường nhấp nháy đi. Đến đây thì các bạn hãy kéo sang một cái nền khác để các bạn có thể thấy cái độ hiệu quả của nó. Các bạn kéo sang đây giúp mình, các bạn đã nhìn thấy chưa? Bắt đầu là thấy hiệu quả rồi đúng không ạ? Các bạn hãy kéo vào đây và các bạn sẽ nhìn thấy cái của nó đang là màu đen. Vậy thì các bạn hãy ấn Alt đen và cái ô layer trắng á, không phải cái layer mask mà là cái layer trắng của chúng ta, thì chúng ta sẽ lấy được cái phần trắng của nó. Và đây chính là cái kết quả nhé các bạn nhé. Đến đây thì các bạn đã thấy là cái phần tách nó rất là nhanh đúng không? Các bạn không phải sử dụng công cụ pen hay là những cái công cụ vùng chọn gì cả, chúng ta chỉ cần có sử dụng layer mask là chúng ta đã tách được rồi. Thậm chí là nó tách nhìn nó còn rất là chân thật và ăn nhập hơn so với cái việc là chúng ta sử dụng pen hoặc một cái công cụ nào đó khác. Nếu như bạn nào mà yêu thích cái nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.